your smile. All the sunshine brings the light. Đây chào anh em, hôm nay mình sẽ test khẩu m4A1 Transformer. Đấy, cái khẩu phải bá đạo, cái khẩu nó là mọi anh em đều thích khẩu này, chỉ có là nhiều anh em mà không có điều kiện để mua thôi. Đây đấy, nhìn cái skin, lớp skin bên ngoài nó mê, không mê mà được, nói vào hơi lắc rồi anh em không cảm nha. Đấy, nhìn lớp skin bên ngoài đã thấy nó quá đẹp rồi. Đấy, tại vì nó còn có hơi cận chiến nữa là bá này, cái phần của nó là cái này này. Đấy, thấy không, không có vũ khí nào có cái này hết. Đấy, cái đuôi nó mới chính là điều đáng sợ, và đam của nó nữa. Đấy đấy, thấy không, cái nào mình muốn ngồi mình làm như vậy hoài luôn cũng được. Đủ, ui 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 sao, tay không cầm súng luôn nè, cầm một tay luôn, hay quái. Mình vừa phát hiện ra nó thấy có cầm một tay nữa. Đây chơi không nào, chơi không? Xuống đây, anh nó dưới đi mà, xuống chơi với anh thử nào. Trời ơi, trời, giết người ta thấy chưa? Khẩu là bắn đam nó cao lắm. Ui, đam cao là phải cờ luôn, mình phải chạy trước cái đó. Săn dân phải xong mình lên để hỏi mấy thằng bạn nó kết ếch nữa, bồ kết hay lắm. Ai này, đây chính là món quà của mình đây, để thử đam nó trước đây rồi mình trận chiến sau. Chưa đến một đam mà giết được một em mà đấy, thấy chưa? Chưa đến một em. Ui, chưa test gì hết mà, chưa test gì hết mà hành nhiễm bi rồi. Này, bên ngoài ai đó mới bị anh xử thì chắc là đang mang thù với anh lắm đây mà. Đừng nói sao, mình cùng qua đây. Đấy, trời ơi, đau ấy, 1000k đánh bắn một, công nhận dơm vào đau hết vải luôn. Một cú thôi mà đã hết 400 máu của mình rồi, đau đấy. Dơm cầu với người đau vải. Nhảy này, đấy, nhảy. Ôi, mấy anh em này bắt cua cái gì này, ôi bắt cua như này, chặt cho một cái là anh lui về chứ, đứng bên đó làm gì. Qua đây. Trời ơi, muốn đua với anh thì còn phải học hỏi thêm kinh nghiệm nha chưa, có mấy cưng vẫn còn yếu lắm nha chưa. Ôi, bắt cua gì, này, có anh niên đó mình nhảy vải cờ kìa. Ôi, đấy, chỗ này chơi. Ôi, thấy là win sao. Mình vẫn chưa test đam nữa, chỉ mới test được có một lần thôi. Đấy, món quà của T.Channel dành tặng cho mình để mình test súng. Đây, rất cảm ơn anh em. Đấy, một cái khẩu súng nó là bá nhất luôn. Anh em nào có điều kiện là phải dắt nó về ngay mới được, chứ để nó cô đơn cái này đâu có được. Đấy, khẩu súng là gì mà để cô đơn thì quá là ổn rồi, phải có người bầu bạn chứ. Đấy, đúng không? Dâm đỏ là săn đi chơi. Này, thấy chưa, săn dâm đỏ là săn đi chơi chứ mà giỡn không. Ở đây, thằng này mày làm hao đạn anh quá. Hay là khẩu này đến mấy trăm viên đây chứ, chỉ có vài chục viên là nha, sướng nha, nhảy qua luôn à. Dôm này mày đang có umo gì, khẩu này đâm nó là to đấy chứ không phải ít đâu, đâm nó là to cực luôn. Ui dôm dôm này gây vải, mình phải dụ dôm để chạy mới được. Rồi ngáo ơi, cái đây, chết mẹ ơi, mất đạn rồi. Đây, thấy chưa, một trận chiến nha chưa. Đừng có giỡn chứ, đừng có nhờn với anh nha.
M4A1 Transformer đấy chứ không phải là đồ thường đâu nha. Đây thì anh cho đi xem phim miễn phí thì sướng rồi. Đấy, sướng nhờ. Rồi, chả cần tới mấy khẩu gôn này đâu. Thấy chưa? Khẩu này là phải là cận chiến, nó là dơm nào cũng phải chết hết. Không chơi không? Ôi, chú muốn chơi đấy hả? Ê, trời ơi, đứng nhìn cho, trời ơi, còn có vài ngàn máu là mình cũng còn chỉ có 3k thôi ơi, chứ nhiều gì đâu, ui, chết, rồi xong, what the, hỏi, chết đi, mày còn như máu mày sống không? Anh từng làm hero nên anh thấy máu luôn nha, sống này, sống đi, này sống với anh hả? Đừng có giỡn mặt với anh nha chưa? Đây thì giỡn mặt với anh. Đến đây anh đợi. Đủ. Mình đã test được cận chiến và test được đam của nó. Khẩu này đam nó khẩu này nó đam không biết nói sao nữa. Nó là đam khủng. Đấy, khủng. Đam nó là vừa khủng mà cận chiến nó vừa đau nữa. Chỉ với một cú vớt là bay vào mồm liền. Rút một cái. Đâm. Này. Mình thích khẩu này đi chứ. Mua gì chứ mua khẩu này anh em phải lên tư vấn của mình đúng không? Hôm nay mua gì nào M4A1 Transformer đấy, mỗi khẩu súng của nó là giết người như khẩu này có hơi bắn ngừ, khẩu này bắn ngừ bá đạo, bắn dơm lại càng bá hơn đấy. Săn dơm nó khẩu này mới là săn dơm là dơm này ức chế luôn. Săn khẩu này dễ bị kích lắm anh em, tốt nhất là cầm khẩu này lên thủ là tốt. What? Được, mình sẽ cắt khúc này nha. Đây. Này ta xuống tiếp anh em nào. Vào ta xuống tiếp nào. Trời ơi. Chẳng hồi nãy mình lỡ mình không biết nói sao nữa. Lỡ mình chơi ngay đúng cái trận đó ngay đúng 2 ván cuối luôn. Xui. Nên giờ bắt buộc phải chơi lại này. Không nên săn dơm ở dưới đất. Chơi với dơm là phải đứng trên không. Có lợi thế hơn không? Rồi. Đừng có nhờn nha. Không giỡn nha. Qua đây. Dâm qua đây chơi nào. Nói gì chứ đứng đây thì anh căng hết. Đồ. Cái gì này? Ôi, dâm nó rồi. Thằng này chạy hay thế. Hết chân này mình nghỉ. Trời ơi, bay kìa. Làm mego mà còn bay kiểu đấy thì chơi bậy. Này thì luôn nha. Trời ơi. Đây, qua đây nào. Này. Mọi người, rồi tạm biệt anh em. Thôi mình sẽ chơi ván nữa đi. Tạm biệt gì mà sớm thế. Có anh niên đang góp ý kiến là kêu anh niên hero hồi nãy cầm bom mà nhảy, người ta chết rồi còn kêu hầm bom gì nữa. Sao ván này phải thôi tạm biệt.